différencie des précédents. Trước hết nói về u cột sống là u xương cột sống, tổn thương thường gặp nhất và nhiều ổ hay gặp có hai loại lành ác tính thường hay gặp là di căn và đau u tủy xương và lành khung. Loại thứ hai là lành tính điển hình như là u máu, và kém thường gặp hơn là tổn thương một ổ. Nếu mà nghĩ đến tổn thương di căn là nhiều ổ, nếu một ổ thì thường là tổn thương nguyên phát. Les éléments du diagnostic, l'âge, on a vu l'importance de ce paramètre en matière de tumeur primitive, le contexte clinique, notamment l'antécédent d'un cancer primitif, et puis bien sûr l'aspect en imagerie radiographique standard et IRM. L'association des deux peut permettre de bien orienter le diagnostic. Các yếu tố để chuẩn đoán cái u xương cột sống thì phụ thuộc vào 3 yếu tố. Nhất là tuổi, cái tuổi đặc biệt thì chú ý tuổi u xương nguyên phát thì hay để đến tuổi đã học. Thứ hai là bên cạnh lâm sàng, đặc biệt là có tiền sử ung thư nguyên phát ở đâu đó thì cái hiện tượng gợi ý di căn là đến cột sống thì rất là rõ ràng. Và dựa vào những hai yếu tố đó thì chúng ta tham khảo trên hình ảnh, chúng ta sẽ có cái hình ảnh trưng của cái u xương của chúng ta chẩn đoán. Le mode de découverte peut être fortuit ou il peut s'agir de tumeurs rachidiennes, ou puisqu'on est au niveau du rachis, un tableau de compression médulaire, et ça n'est pas du tout exceptionnel, ou alors dans le cas d'un bilan d'extension, Đối với u cột sống, bệnh nhân đến với ta với những lý do như sau: có thể là tình cờ, có thể là đau, có thể có dấu hiệu chèn ép tủy, hoặc là cái bilan, một cái tổng kê của một cái ung thư nguyên phát ở đâu đó, xem có di căn ở cột sống hay không. Alors l'imagerie a un rôle très important en matière de tumeur. Elle permet donc l'orientation diagnostique. Elle permet un bilan local, et notamment au rachis, dont l'anatomie est compliquée. Le scanner et l'IRM sont très utiles. Elle permet donc de faire une évaluation préopératoire éventuelle. Elle peut avoir un rôle thérapeutique, et le docteur Fubeni vous en parlera demain. Elle permet un suivi sous traitement et la recherche de récidive. Vai trò của chẩn đoán hình ảnh là định hướng cái chẩn đoán, và bilan của cái là tổng kê cái tổn thương đấy, chỉ rõ cái chính xác vị trí tổn thương và kích thước tổn thương. Và nếu mà xác định hai cái đặc điểm này thì chủ yếu dựa vào cộng từ rất quan trọng trong bilan để xác định hai yếu tố, xác định chính xác vị trí cũng như là cái kích thước của nó. Thứ hai là thứ ba nữa là đánh giá trước mổ. Thứ tư là đánh giá hiệu quả sau điều trị, đặc biệt điều trị hóa chất chẳng hạn, và theo dõi sau điều trị và nghiên cứu những cái hoặc là tìm kiếm những cái tái phát của cái ung thư nguyên phát khác xem có di căn. Donc les imageries que l'on va voir sont la radio standard, le scanner IRM, la scintigraphie osseuse et la TEP-DM n'étant pas intégrées en principe dans les examens radiologiques. Je ne sais pas si c'est le cas chez vous aussi. Est-ce que ce sont les radiologues qui font les scintigraphies osseuses? Non, c'est médecine nucléaire. Chez nous aussi, c'est pareil. Các loại hình ảnh thăm khám thì cũng có định quang quy ước, các lớp vi tính, cộng từ xạ hình xương hoặc là PET-CT. Donc, le diagnostic d'une tumeur osseuse repose sur des données cliniques. Elles sont souvent pauvres, sur l'âge,
très important, les antécédents, la radio et bien sûr l'anatomopathologie qui est essentielle pour faire un traitement adapté. Chuẩn đoán một cái u xương dựa vào các thông số lâm sàng, đặc biệt là tuổi và tiền sử. Thứ hai nữa thì về hình ảnh điện quang và hình ảnh giải phẫu bệnh. Pour l'IRM, comme vous le savez, ondes irradiantes, une très bonne résolution en contraste, permet l'étude multiplanaire, les différents types de pondération qui vont permettre, donc comme on l'a vu déjà hier, de faire le bilan d'extension, la caractérisation tissulaire, évaluer la réaction de l'autre porteur et la vascularisation. Những cái đặc điểm của cộng từ thứ nhất là không tia xạ không dùng tia X, phân giải tương phản cao, có thể thực hiện nhiều hướng cắt và các xung cơ bản là T1, T2 và 6 mỡ. Cộng từ có thể thăm khám chỉ rõ được cái mức độ xâm lấn vùng của cái tổn thương và đặc tính bản chất của cái tổn thương nó là tổn thương cấu trúc gì, mô gì và phản ứng những cái tổn thương xương kế cận hay không, cũng như là có tăng tùy máu hay không. La séquence T1 est une séquence très intéressante au niveau du rachis. Elle est très importante, il faut toujours la réaliser. Elle va permettre d'apprécier ce qu'on appelle le remplacement médulaire en fait par la tumeur, par un tissu tumoral. La moelle osseuse normale étant généralement chez l'adulte graisseuse, donc blanche en T1. On voit très bien apparaître le tissu de remplacement qui est gris ou noir, qui se détache sur le fond blanc. Trên hình ảnh T1 thì tổn thương u cột sống thường có cái dấu hiệu như sau. Nên là thứ nhất là bình thường thì tủy xương nó có màu trắng ở những người lớn tuổi, thì cái trắng càng rõ là do cái thâm nhiễm mỡ ở trong cái tủy xương. Vậy thì nếu mà một cái ổ tổn thương nào đó không phải màu trắng, màu xám hoặc màu đen thì đấy gợi ý đến một cái vị trí tổn thương trên T1 của cái u xương. Donc, bien sûr, l'interprétation se fera en fonction de l'âge, la moelle hématopoïétique étant en grise chez le jeune, l'enfant et le jeune adulte, et la moelle graisseuse blanche chez l'adulte et le sujet âgé. Đọc kết quả thì phụ thuộc theo tuổi của cái thâm nhiễm mỡ trong tủy xương. Ở người trẻ thì chưa có thâm nhiễm mỡ tủy tạo của phần cầu, còn ở người lớn tuổi thì tủy thoái mỡ. Donc cette diapo, on l'a déjà vu de très nombreuses fois. Moelle hématopoïétique du sujet jeune, 21 ans, moelle mixte du sujet adulte, 57 ans, moelle graisseuse du sujet âgé, 72 ans, en T1. Ba lứa tuổi khác nhau, người trẻ 21, người trẻ 21 tuổi tủy tợ máu là đấy là rất ít cái thành phần mỡ rất ít tăng tín hiệu, đều trên T1 đấy. Đến trung niên 57 tuổi chúng ta thấy là hỗn hợp giữa mỡ với cả vùng tủy mỡ và tủy tạo máu. Còn 72 tuổi chúng ta thấy là tủy chữa vỡ. Ici, donc, des anomalies qui se détachent très bien de la moelle blanche graisseuse, remplacement tissulaire par un processus tumoral, donc en basinal, qu'on retrouve également ici, et qui correspondait à des métastases osseuses. Trên ảnh T1 phóng to cái hai tổn thương này, có tổn thương tổ chức có tín hiệu giảm tín hiệu trên T1 khác với cái tín hiệu mỡ bình thường ở các tủy sống. Lorsque l'envahissement médulaire est très diffus comme ici, il est difficile en fait de voir encore des zones normales
il reste juste quelques petits nodules graisseux qu'on peut considérer comme normal, mais tout le reste est envahi, vous voyez, par le processus tumoral, ici je crois d'une hémopathie. Đây một cái tổn thương chụp các lớp cộng từ T1 người già. Bình thường thì các cột sống thì thân đốt sống nó sẽ tăng tín hiệu của mỡ. Ở đây là giải rác và hầu hết là giảm tín hiệu trên T1 của tổn thương di căn lan tỏa dày đặc dọc theo cột sống. La séquence TIR est en fait un peu l'inverse de la séquence T1 et les plages qui sont en bas signal T1 apparaissent en hypersignal STIR. Et vous voyez que non seulement l'atteinte est corporéale, mais qu'elle touche également les épineuses à différents étages. D'autre part, la séquence STIR, ou T2-FATSAT, a l'intérêt de montrer les rapports entre ces lésions et le sac dural et la moelle. Cái hình ảnh T2 cho mỡ hay STIR thì mỡ trong trường hợp này sẽ mất đi. Vậy thì trên cái hình ảnh các đốt sống này chúng thấy cái hình ảnh tăng đến tín hiệu, chỉ là tín hiệu dịch, tổn thương một cái tổn thương xâm lấn của u lan tỏa gần như toàn bộ các thân đốt sống. Không những thế mà còn cả trong cái cung sau hay là những cái gai sau có tổn thương tăng tín hiệu rải rác từ rất nhiều tầng khác nhau. Ngoài ra trong thân đốt sống chúng ta còn có những tổn thương xẹp và thay đổi tín hiệu, có thể có chèn ép tủy. Les métastases représentent donc les tumeurs osseuses malignes les plus fréquentes au niveau du rachis. Elles sont rarement révélatrices, mais ça arrive. Le cancer en cause est souvent un cancer dit ostéophile, sein, poumon, prostate, rein, thyroïde, classiquement, qui peuvent donner des métastases condensantes pour la prostate et le poumon, parfois le sein et les cancers urothéliales. Di căn là hay gặp nhất trong các loại tổn thương ác tính ở cột sống, và hiếm khi là phát hiện khi nó ở mức độ biểu hiện tổn thương, mà thường là những cái di căn của nó thường là những tổn thương ái xương, những cái u biểu mô của các tổ chức cơ quan nào nó ái với tổ chức xương, osteo nghĩa là ưa xương, là di căn. Và những u nào ái xương như là u vú này, có u phổi này, u tiền liệt tuyến này, u thận và u tuyến giáp là hai di căn xương nhất. Certaines métastases sont d'aspect soufflant, avec donc un aspect d'élargissement du corps vertébral qui est un peu comme évité. C'est le rein, la thyroïde et parfois le poumon. La topographie des métastases, c'est essentiellement le squelette axial et proximal des membres, c'est-à-dire des zones riches en moelle hématopoïétique et des zones vascularisées. Tổn thương di căn có thể là tạng xương, hay gặp nhất là u tiền liệt tuyến, u phổi, u vú và u của biểu mô của hệ thống tiết niệu. Di căn gây đau thì hay gặp nhất là thận, tuyến giáp, phổi. Elles sont asymptomatiques, ça arrive qu'on les découvre de façon fortuite, ou révélées par des douleurs, un tassement vertébral, une compression, une radiculalgie ou une compression nébulaire. Les radios standards sont très peu sensibles, mais elles sont spécifiques. Pour rechercher des métastases, les radios standards sont déconseillées car elles sont fréquemment négatives. Au début en tout cas, lorsqu'il n'y a pas de destruction décorticale ou du spongieux. Vị trí tổn thương thường hay là chụp cột sống, như là cột sống và các đoạn gần chi, gần khớp.
thường là vùng tủy tạo máu, có thể biểu hiện không triệu chứng hoặc là gợi ý triệu chứng bởi đau, dấu hiệu chảy máu thần kinh. Về chẩn đoán thì không dựa vào cái quan thường quy, thì chụp quan thường quy ít nhận, nhưng mà nếu mà có tổn thương thì rất đặc hiệu, tổn thương có tổn thương tủy và phá vỡ vỏ trong cuộc sống thì rất đặc hiệu. Les séquences utilisées pour les rechercher sont le T1, donc une très bonne séquence, le STIR, où elles apparaissent généralement en hypersignal, séquence également très sensible, donc en T1 en hyposignal, vous voyez qu'elles sont ici multiples, et qui s'associent à un tassement vertébral, et surtout le bombement ici du mur postérieur et un peu du mur antérieur, dont on a parlé hier et qui représente donc ces tassements malins caractéristiques. Đây là hình ảnh đặc trưng của một cái tổn thương ác tính, tổn thương thay đổi tín hiệu, giảm trên T1, tăng trên T2, có thể nhiều vị trí, và cái tổn thương lún xẹp theo chu vi làm lồi cái bờ tường của thân sống đặc trưng của mình, và chúng ta chú ý là nó tổn thương các cuộc sống. Alors, il faut se méfier de la séquence avec l'aluminium. Ici, c'est une époque où on n'avait pas la massage. Et vous voyez que si on ne fait pas une séquence T1 avant de faire la séquence d'aluminium, on va masquer les métastases. Il faut donc toujours avoir une séquence T1 sans et avec l'aluminium, celle-ci ayant l'intérêt de montrer en fait le bombement du mur postérieur, l'épidurie éventuelle. Sau tiêm trên T1 không sao mỡ, chúng ta thấy là cái tổn thương ác tính, di căn là độc thuốc và có lồi tường quanh thân sống, là lồi phía sau hay gì. Alors, on ajoute toujours, on l'a vu au niveau du rachis, on associe toujours des coupes axiales. Là, les coupes axiales vont être faites sur les zones d'intérêt, c'est-à-dire ici sur toute la zone où il existe des métastases, et elles montreront l'épaississement des parties molles paravertébrales, la destruction osseuse, l'épidurite, ici, et on n'oubliera pas de regarder sur les coupes effectuées avant les séquences classiques, de regarder s'il n'y a pas des anomalies ailleurs. Et ça, c'est très radiologique, c'est-à-dire qu'il faut toujours regarder l'ensemble du cliché, essayer de trouver quelque chose qui va nous amener au diagnostic. Et ici, en l'occurrence, cette lésion bronchopulmonaire cancéreuse qui a été découverte au cours de l'examen. Trong cộng trừ thì không thể có cái lớp các ASEAN để đánh giá mức độ xâm lấn của sống ra xung quanh, cũng như là mức độ xâm lấn quanh giấy màng cứng không, độ lan tràn. Và trên cái lớp cắt ASEAN cũng như khu Nam chúng ta cắt rộng ra, mục đích chúng ta tầm soát những cái tổn thương di căn đến xương. Nếu mà nghĩ đến ví dụ mà di căn đến xương thì chúng ta biết là hay ở phổi, đấy chúng ta có thể nhìn qua cái cấu trúc của phổi để có những sinh nốt nguồn gốc của ung thư biểu mô ung thư biểu mô phế quản thế nào, di căn ở xương. Les hémopathies, elles ont un aspect finalement assez proche des métastases. Dans le cadre du myélome, la douleur est souvent présente. Le myélome est plutôt généralement lytique et, comme vous le savez, la scintille est volontiers négative.
sauf dans les formes condensantes, comme ici, la scintigraphie, elle sera positive puisqu'il existe une ostéoblastose, une hyperactivité des ostéoblastes. Thứ hai là bệnh về máu. Bệnh máu hay gặp nhất là bệnh đau u tủy xương. Biểu hiện là đau, đặc biệt là đau có thể gãy xương ở nhĩ. Về triệu chứng thì gần với cái triệu chứng của tế bào di căn, nghĩa là hình thái của tổn thương nó có thể hai dạng. Di căn là bị dạng đặc xương và bị dạng tiêu xương. Nhưng dường như là chúng ta thấy là myeloma và đau tủy xương thì hay gặp tiêu xương. Và một đặc điểm để phân biệt với các mô u khác, tổ chức khác, scintigraphy trong myeloma là âm tính, nghĩa là không tâm hoạt tính, không bắt hoạt tính không sai. Nhưng đối với những thể đặc xương thì nó vẫn bắt hoạt tính cả, như trong trường hợp này. Les aspects en IRM du myélome sont très variables. On va normal jusqu'à une infiltration diffuse en basinal T1, une infiltration nodulaire, donc avec de gros nodules des corps vertébraux, et puis un aspect dit poivre et sel, c'est-à-dire, je crois que c'est pitchy, des anglais, avec des petits nodules, hypo, hyper, donc de petite taille sur le corps vertébral. Về mặt hình cộng từ thì chúng ta có thể thấy bình thường, hoặc là thâm nhiễm lan tỏa, hoặc nhiễm khu trú dạng nốt, và có thể có hình dạng muối tiêu, nghĩa là có điểm đấm chấm tăng hình dạng tín hiệu trong cái vùng. Le myélome, de toute façon, est fait non pas tellement sur l'IRM, mais bien sûr sur la présence d'une immunoglobuline monoclonale dans le sang et sur le myélogramme qui montre des plasmocytes anormaux. Chúng đoán dựa vào xét nghiệm sinh học về điện tim biến dịch đơn mật, đơn dòng và cái tủy đồ chọc sinh tiết tủy. Voilà un aspect donc d'infiltration diffuse de la moelle par un processus myélomateux, avec, vous voyez dans cette zone ici, une condensation de tumeur qui va passer en transe discale, qui va atteindre une masse tumorale, qui va atteindre 3 corps vertébraux successifs en passant donc au travers du disque, et ceci est assez évocateur du diagnostic. Cái tổn thương gợi ý myeloma ở đây là chúng ta nhìn thấy là tổn thương các thân đốt sống nối kế tiếp nhau xuyên qua cái đệm. Donc vous voyez que ce qui est anormal, c'est ce qui est gris, et ce qui reste à peu près normal sur cette séquence D1, c'est les nodules graisseux, les quelques rares nodules graisseux qui ne sont pas envahis par le processus tumoral. Chúng ta thực hiện về những cái đảo nhiễm mỡ, nhanh tích cực non chén. Pardon, des groupes Ici, c'est des nodules graisseux qui persistent, qui sont normaux, alors que tout le reste est envahi par la tumeur. À đây là một cái tổn thương myeloma lan tỏa hầu hết các thân đốt sống, còn phần còn lành là chính là những đảo mỡ trên T1 có không sóng mỡ, là vùng T vùng lành, và tất cả đều là tổn thương myeloma. En fait, on dira qu'il existe une inversion du gradient viscovertébral, c'est-à-dire que le corps vertébral a un signal en T1 qui est plus bas que le disque, ce qui n'est pas normal. Normalement, c'est l'inverse. Một chú ý là trên cái T1 khung sáu vỡ này thì chúng ta thấy tổn thương các thân sống có tín hiệu thấp hơn so với cái đệm bình thường, cái đệm mà thấp hơn so với cái đệm ngược lại.
ta thấy là nếu mà cái đệm mà có tăng tín hiệu hơn so với tủy thân đốt sống, đấy là bất bình thường trong trường hợp của đau tủy xương. Toujours chez ce même patient, voilà l'aspect en stire. Et vous voyez qu'en stire, on voit mieux apparaître cet aspect donc un peu nodulaire avec des plages hyper, qui sont les zones pathologiques, et des plages plus hypo, qui, elles, pourraient être considérées comme des zones encore de moelle normale. Ici, vous retrouvez notre masse tumorale qui a traversé les 3 étages discaux. Trên hình ảnh T2 có mỡ, chúng ta nhìn thấy tổn thương tăng tín hiệu đa ổ nhiều vị trí, có thể thành đám, nốt, thường dày đặc, điển hình, và chúng ta nhìn thấy cái tổn thương xuyên qua các tuyến đệm. Après injection de gadolinium, on obtient un rehaussement, essentiellement de cette zone de la masse tumorale thoracique. Trên T1 có tiêm, chúng ta thấy là phước mạch của khối u. Et on peut apprécier les rapports avec le canal rachidien qui est ici bien sûr sténosé par la tumeur. Ống sống chúng ta thấy hẹp do cái khối u xâm lấn rồi chèn ép ở ống tủy. Vous avez ici une vue en scanner de cette lésion et vous notez que en fait cette masse tumorale ici correspond à une lyse osseuse très importante et qu'on ne pouvait pas forcément suspecter au départ. Et cette lyse osseuse va être un facteur de risque de fracture et donc de tassement à ce niveau, avec un risque très important pour la moelle du fait de la syphose qui peut en résulter. Trên các lớp vi tính giúp chúng ta chuẩn đoán cái tổn thương tiêu xương để chúng ta dự phòng nguy cơ xẹp lún có thể chèn ép tủy của một thì các lớp vi tính cho thấy rõ là cái tổn thương tiêu xương. Donc toujours des coupes axiales associées aux coupes sagittales. Voilà ici un axial T2 qui vous montre bien l'épidurite qui souvent dans les processus tumoraux respecte un certain temps le ligament commun vertébral postérieur. C'est ce qu'on a appelé le signe du rideau, de l'embrasse de rideau. Ce signe serait plutôt présent dans les processus tumoraux, alors que dans les processus infectieux, on a un aspect qui est plus global de l'épidurite sans cette image.